Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin hôm nay, ngày 15 tháng 6 năm 2023, với nội dung: những bằng chứng cho thấy blockchain Pi Network là một blockchain an toàn nhất thế giới ở thời điểm hiện tại. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Trong kỷ nguyên kỹ thuật số ngày càng tiên tiến, bảo mật và bảo vệ chống lại sự tấn công của các hacker là những yếu tố quan trọng trong việc phát triển và áp dụng công nghệ chuỗi khối. Pi Network, một dự án tiền điện tử thu hút sự chú ý của nhiều người, đã đạt được những kỳ tích phi thường khi trở thành mạng blockchain lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, kích thước và quy mô thôi là không đủ để đảm bảo an ninh. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá cách Pi Network đã vượt qua thử thách hack bằng cách sử dụng chiến lược bảo vệ mạnh mẽ và sáng tạo. Trong một thế giới hack ngày càng phức tạp, các cuộc tấn công vào mạng chuỗi khối là một mối đe dọa thực sự. Tuy nhiên, Pi Network đã quản lý để xây dựng một nền tảng bảo mật mạnh mẽ để bảo vệ dữ liệu và giao dịch của người dùng. Bằng cách hiểu các công nghệ và chiến lược được sử dụng bởi Pi Network, chúng tôi có thể đánh giá cao những nỗ lực của họ trong việc tạo ra một mạng an toàn và đáng tin cậy. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá các khía cạnh chính của bảo vệ chống hack trong các hệ thống Pi Network. Chúng ta sẽ thấy quy mô lớn của mạng khiến việc hack trở nên khó khăn như thế nào, với hơn 500.000 máy tính trên toàn thế giới được kết nối với mạng của Pi Network. Ngoài ra, chúng ta sẽ xem xét các ưu điểm của thuật toán đồng thuận được Pi Network sử dụng để giữ an toàn cho mạng lưới. Tốc độ khối cao và thời gian đồng bộ hóa ngắn cũng là những yếu tố quan trọng trong việc bảo vệ chống hack trong hệ thống Pi Network. Trong video này, chúng tôi sẽ giải thích lý do tại sao tốc độ chặn nhanh và thời gian đồng bộ hóa ngắn lại khiến cho tin tặc khó tấn công hơn 500.000 máy tính trong một khoảng thời gian rất hạn chế. Ngoài ra, chúng ta sẽ khám phá vai trò của các thuật toán mật mã mạnh trong việc giữ an toàn cho dữ liệu và giao dịch trong Pi Network. Chúng ta sẽ xem cách sử dụng mã hóa tinh vi, chữ ký số và các giao thức bảo mật khác tạo thành một lớp bảo vệ mạnh mẽ chống lại các nỗ lực xâm nhập. Chúng ta sẽ thảo luận về vai trò quan trọng của cộng đồng người dùng trong việc giữ an toàn cho Pi Network. Trong video này, chúng tôi sẽ nêu rõ sự hợp tác và tham gia tích cực của cộng đồng người dùng là yếu tố quan trọng như thế nào trong việc phát hiện và xử lý các lỗ hổng bảo mật cũng như duy trì tính toàn vẹn của toàn bộ mạng. Với sự hiểu biết sâu sắc hơn về bảo vệ chống hack trong hệ thống Pi Network, chúng tôi sẽ đánh giá cao hơn nỗ lực mà dự án này đã bỏ ra để tạo ra một môi trường an toàn và đáng tin cậy cho người dùng của họ. Video này sẽ cung cấp cái nhìn sâu sắc hơn về cách Pi Network giải quyết các thách thức bảo mật hiện có và xây dựng nền tảng vững chắc cho tương lai của chuỗi khối. Hãy cùng tìm hiểu sâu hơn về thế giới bảo vệ chống hack trong các hệ thống Pi Network và khám phá các chiến lược đã giúp Pi Network trở thành một trong những dự án chuỗi khối sáng tạo và đáng tin cậy nhất trên thế giới hiện nay. Quy mô mạng của Pi Network là một trong những yếu tố chính trong việc duy trì bảo mật và bảo vệ chống hack trong hệ thống của họ. Pi Network đã đạt được kỳ tích đáng kể khi trở thành mạng blockchain lớn nhất thế giới hiện nay. Với hơn 500.000 máy tính trên toàn thế giới được kết nối với mạng lưới, Pi Network tạo ra một rào cản khó bẻ khóa đối với tin tặc. Một trong những lợi thế của việc có một mạng lớn là dự phòng dữ liệu. Mỗi nút trong mạng Pi Network đều có một bản sao hoàn chỉnh của chuỗi khối, có nghĩa là mọi giao dịch và thông tin khác được phân phối trên toàn mạng. Nếu có một nỗ lực hack đối với một nút, các nút khác sẽ có một bản sao dữ liệu hợp lệ để xác minh và ngăn chặn việc hack. Với rất nhiều máy tính được kết nối trong mạng, tin tặc chỉ có một khoảng thời gian rất hạn chế để cố gắng tấn công hơn 500.000 máy tính trên toàn thế giới. Pi Network có tỷ lệ khối cao, nghĩa là mỗi khối được khai thác cứ sau vài giây. Điều này giúp giảm thời gian cho tin tặc cố gắng tấn công mạng, vì mỗi khối mới được thêm vào sẽ thay đổi trạng thái của mạng và khiến việc tấn công trở nên rất khó khăn. Ngoài ra, số lượng nút trong Pi Network lớn cũng có nghĩa là mỗi giao dịch phải được đa số nút trong mạng chấp thuận thì mới được coi là hợp lệ. Điều này mang lại mức độ bảo mật cao hơn, vì tin tặc phải kiểm soát phần lớn các nút để thao tác dữ liệu hoặc giao dịch trong mạng. Với Pi Network, những vụ hack như vậy trở nên rất khó khăn và không thể thực hiện. Ngoài ra, với quy mô mạng lớn, cộng đồng người dùng Pi Network cũng trở nên lớn mạnh và đa dạng hơn. Với nhiều người dùng tham gia giám sát và báo cáo các bất thường trong mạng, cơ hội tìm và giải quyết các lỗ hổng sẽ cao hơn. Cộng đồng người dùng có vai trò quan trọng trong việc duy trì tính toàn vẹn của mạng và hỗ trợ phát hiện cũng như phản hồi các nỗ lực tấn công mạng. Với tất cả các yếu tố này, quy mô mạng của Pi Network cung cấp khả năng bảo vệ mạnh mẽ chống lại việc hack. Mạng càng lớn thì tin tặc càng khó hack. Sự kết hợp của số lượng lớn các nút, tốc độ khối cao và sự tham gia tích cực của cộng đồng người dùng tạo ra một lớp bảo vệ đáng gờm trong hệ thống Pi Network. Quy mô mạng của Pi Network đóng một vai trò quan trọng trong việc bảo vệ chống hack. Bằng cách có một số lượng lớn các nút, Pi Network tạo ra một trở ngại khó khăn cho tin tặc tấn công mạng. An ninh mạng được tăng cường thông qua dự phòng dữ liệu, tốc độ khối cao và sự tham gia tích cực của cộng đồng người dùng. Thuật toán bằng chứng cổ phần POS là thuật toán đồng thuận được Pi Network sử dụng để giữ an toàn cho mạng lưới của họ. Thuật toán này khác với thuật toán bằng chứng công việc POW được sử dụng bởi một số chuỗi khối khác.
Ví dụ, như Bitcoin. Trong hệ thống POS, bảo mật mạng dựa trên số lượng tiền mà chủ sở hữu, chứ không dựa trên sức mạnh tính toán được sử dụng trong các khối khai thác như trong POW. Trong mạng POS, những người nắm giữ tiền xu có cơ hội đặt cược hoặc khóa một số tiền của họ như một sự đảm bảo về an ninh mạng. Bằng cách đặt cược, họ đóng góp vào mạng và tham gia vào quá trình đồng thuận. Những người nắm giữ tiền đặt cược có cơ hội trở thành người xác thực khối, người chịu trách nhiệm xác thực các giao dịch và thêm các khối mới vào chuỗi khối. Trong ngữ cảnh của Pi Network, việc đặt cược được thực hiện bằng cách khóa một số đồng Pi do người dùng sở hữu. Khi tiền Pi bị khóa, chúng không thể được sử dụng hoặc chuyển nhượng trong một khoảng thời gian nhất định. Tuy nhiên, đổi lại, những người nắm giữ tiền xu đặt cược được thưởng thêm tiền Pi như một động lực để duy trì tính toàn vẹn của mạng. Bảo mật trong hệ thống POS dựa trên nguyên tắc những người nắm giữ tiền xu có nhiều cổ phần hơn có xu hướng quan tâm nhiều hơn đến việc giữ an toàn cho mạng. Họ có động cơ để hành động trung thực và tuân thủ các quy tắc đã được thiết lập. Nếu người nắm giữ tiền xu vi phạm các quy tắc hoặc cố gắng thực hiện một cuộc tấn công vào mạng, họ có thể mất một số hoặc tất cả số tiền mà họ đã đặt cược. Hệ thống POS cung cấp bảo mật bằng cách dựa vào lợi ích kinh tế của những người nắm giữ tiền xu. Trong Pi Network, người nắm giữ tiền xu đặt cược thực sự trở thành người bảo vệ an ninh của mạng. Bằng cách khóa tiền của họ và tích cực tham gia vào quá trình đồng thuận, họ giúp xác thực các giao dịch và giữ an toàn cho toàn bộ mạng. Ưu điểm của việc sử dụng thuật toán POS trong hệ thống Pi Network là hiệu quả năng lượng tốt hơn so với thuật toán POW. POS không yêu cầu sức mạnh tính toán chuyên sâu cần thiết trong các khối khai thác trong POW. Điều này làm giảm mức tiêu thụ năng lượng và chi phí liên quan đến hoạt động của mạng, đồng thời duy trì tính bảo mật và sự đồng thuận cần thiết trong chuỗi khối. Thuật toán bằng chứng cổ phần POS là một thuật toán đồng thuận được sử dụng trong hệ thống Pi Network để giữ an toàn cho mạng. Thông qua việc đặt cược, những người nắm giữ tiền xu Pi đóng góp vào quá trình đồng thuận và trở thành những người bảo vệ an ninh của mạng. Dựa trên lợi ích kinh tế của những người nắm giữ tiền xu, POS cung cấp một lớp bảo vệ mạnh mẽ và hiệu quả chống lại các cuộc tấn công của hacker trong hệ thống Pi Network. Tốc độ khối là tốc độ các khối mới được thêm vào chuỗi khối. Trong hệ thống Pi Network, tốc độ khối cao là một yếu tố quan trọng trong việc duy trì bảo mật và bảo vệ chống hack. Bằng cách có tỷ lệ chặn cao, Pi Network giảm thiểu khoảng thời gian mà tin tặc có thể cố gắng tấn công mạng. Mỗi khối mới được khai thác và thêm vào chuỗi khối cứ sau vài giây. Điều này có nghĩa là bất kỳ thay đổi nào mà tin tặc muốn thực hiện phải được thực hiện trong một khoảng thời gian rất hạn chế trước khi một khối mới được thêm vào. Trong thực tế, điều này làm cho việc hack trở thành một nhiệm vụ không thể. Ngoài ra, tốc độ khối cao cũng góp phần ổn định mạng. Với các bản cập nhật khối thường xuyên hơn, mọi thay đổi hoặc giao dịch mới có thể được phân phối nhanh chóng trên mạng. Điều này giảm thiểu rủi ro xảy ra các nhánh hoặc nhánh blockchain không mong muốn có thể bị tin tặc khai thác. Đồng bộ hóa đề cập đến tính nhất quán của dữ liệu trên mạng chuỗi khối. Trong bối cảnh của Pi Network, đồng bộ hóa nhanh là một yếu tố quan trọng để bảo vệ chống lại các vụ tấn công mạng. Trong mạng blockchain, mỗi nút phải có một bản sao cập nhật của blockchain để đảm bảo tính nhất quán và độ tin cậy của dữ liệu. Quá trình đồng bộ hóa liên quan đến việc gửi và nhận các khối và giao dịch mới trên mạng để đảm bảo rằng tất cả các nút đều có cùng một phiên bản chuỗi khối. Trong Pi Network, thời gian đồng bộ hóa ngắn cho phép mỗi nút nhận được bản cập nhật mới nhất của chuỗi khối ngay lập tức. Mỗi khối mới được thêm vào sẽ nhanh chóng được phân phối cho tất cả các nút, đảm bảo rằng tất cả thông tin và giao dịch liên quan đến mạng có thể được truy cập và xác minh ngay lập tức. Đồng bộ hóa nhanh cũng giảm thiểu rủi ro bị hack. Với thời gian đồng bộ hóa ngắn, tin tặc có một khoảng thời gian rất hạn hẹp để cố gắng thao túng dữ liệu hoặc giao dịch trước khi các bản cập nhật chuỗi khối đến được các nút khác. Điều này làm tăng tính bảo mật của mạng và làm cho việc hack trở nên khó thực hiện hơn. Các thuật toán mã hóa đóng một vai trò rất quan trọng trong việc duy trì bảo mật trong các hệ thống chuỗi khối như Pi Network. Điều này liên quan đến việc sử dụng các kỹ thuật mật mã để bảo mật dữ liệu, giao dịch và danh tính của người dùng. Một trong những khía cạnh chính của bảo mật với các thuật toán mật mã là mã hóa. Mã hóa liên quan đến việc chuyển đổi dữ liệu sang định dạng mà các bên không được ủy quyền không thể đọc hoặc hiểu được. Trong ngữ cảnh của Pi Network, dữ liệu như giao dịch và thông tin người dùng được mã hóa trước khi được lưu trữ trên chuỗi khối. Điều này đảm bảo rằng chỉ những người có khóa mã hóa chính xác mới có thể đọc và hiểu dữ liệu. Ngoài mã hóa, các thuật toán mật mã cũng được sử dụng để tạo chữ ký số. Chữ ký số là một phương thức xác thực xác minh danh tính của người gửi và tính toàn vẹn của dữ liệu. Mọi giao dịch được thực hiện trong Pi Network đều sử dụng chữ ký số để đảm bảo rằng giao dịch đó thực sự đến từ một người gửi hợp pháp và không thay đổi trong quá trình gửi. Pi Network cũng sử dụng các thuật toán mật mã để giữ an toàn cho danh tính của người dùng. Mỗi người dùng trên mạng được gán một cặp khóa mật mã, cụ thể là khóa chung và khóa riêng. Khóa chung được sử dụng để mã hóa dữ liệu do người dùng gửi, trong khi khóa riêng chỉ được biết bởi chủ sở hữu và được sử dụng để giải mã dữ liệu được mã hóa bằng khóa chung. Bảo mật với các thuật toán mật mã cũng liên quan đến việc sử dụng các hàm băm. Hàm băm là một hàm toán học chuyển đổi dữ liệu đầu vào thành một giá trị băm duy nhất.
Giá trị băm này đóng vai trò là dấu vân tay duy nhất cho mỗi khối trong chuỗi khối. Trong hệ thống P-Network, mỗi khối chứa giá trị băm của khối trước đó, tạo ra mối liên kết giữa các khối mà tin tặc khó thao túng. Ngoài ra, các thuật toán mật mã cũng được sử dụng trong quá trình xác minh sự đồng thuận trong mạng. Trình xác thực khối sử dụng thuật toán mật mã để xác minh và ký các khối mới trước khi chúng được thêm vào chuỗi khối. Điều này đảm bảo rằng mọi khối được thêm vào chuỗi khối đều đã trải qua quá trình xác minh nghiêm ngặt và bắt nguồn từ một chủ sở hữu tiền xu hợp lệ. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh, bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về P-Network bạn nhé.